Xung đột bước sang tháng 13, xuất hiện nhiều rạn nứt trong liên quân Nga. Theo Ukraine, các chiến binh Wagner ở Bakhmut đang bị thay thế bởi quân đội Nga. Ông trùm lính đánh thuê Wagner thông báo Ukraine lên dây cót cho đợt phản công gần Bakhmut. Đáng chú ý, theo chuyên gia Liên Hợp Quốc, việc Wagner tuyển mộ tù nhân giống lên hồi chuông báo động. Liệu các đợt tập kích với tên lửa siêu thanh sẽ giúp Nga tạo bước đột phá trên chiến trường? Ở diễn biến khác, Anh, Mỹ hợp tác với Na Uy tăng cường hiện diện quân sự ở khu vực Bắc Cực. Gần 20.000 binh sĩ từ 9 quốc gia tham gia cuộc tập trận Joint Viking ở Na Uy. Giám đốc an ninh mạng Hoa Kỳ cảnh báo Trung Quốc là mối đe dọa lớn nhất. Trung Quốc, Mỹ lên tiếng khi Iran và Ả Rập Saudi nối lại quan hệ ngoại giao. Một số tin tức không kém phần quan trọng khác. Đình công toàn quốc tác động đến các tuyến đường sắt quốc tế và nội địa ở Bỉ. Nạn phá rừng tăng lên mức cao nhất trong tháng 2 ở Amazon. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Rất vui khi được gặp lại quý vị trong chương trình Thời sự quốc tế, những cập nhật mới nhất liên quan đến rạn nứt trong Liên quân Nga cùng các diễn biến xoay quanh chính trường thế giới sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình hôm nay. Thành phố Bakhmut, miền đông Ukraine vẫn là điểm nóng nhất trên tiền tuyến và là mục tiêu của các cuộc tấn công hỏa lực nặng nề nhất của Nga. Người phát ngôn của quân đội Ukraine nói với CNN ngày 10 tháng 3. Bakhmut vẫn là điểm nóng nhất trên tiền tuyến với 20 trong số 188 cuộc tấn công theo hướng Bakhmut ngày hôm nay nhắm thẳng vào thị trấn Bakhmut. Serhiy Cherevati, phát ngôn viên của quân đội phía đông lực lượng vũ trang Ukraine cho biết. Theo vị quan chức, các chiến binh Wagner trong đợt ra quân thứ 3 đang được thay thế bởi quân đội chính quy của Nga. Đợt ra quân đầu tiên bắt đầu từ tháng 2 năm ngoái, bao gồm quân nhân chuyên nghiệp, những người có liên quan đến Tổng cục An ninh Liên bang Nga FSB và Bộ Nội vụ Nga. Đợt quân thứ 2 gồm những người được huy động từ các nhà tù, còn bây giờ là đợt quân thứ 3, họ đang chiến đấu ở Bakhmut và được thay thế bởi quân đội chính quy Nga. Nguyên nhân có thể do xung đột giữa ông trùm Wagner với ban lãnh đạo Nga, vị quan chức Ukraine nói thêm. Có một khoảng thời gian, ông Yevgeny Prigozhin được cho là đồng minh thân cận của Tổng thống Nga Vladimir Putin. Nhưng Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW vào tháng 1 cho biết hai người đã xa cách nhau khi ông Prigozhin liên tục chỉ trích Bộ Quốc phòng Nga. Các vấn đề bắt đầu vào năm nay khi ông Prigozhin cho biết quân đội Wagner của ông là bên giành quyền kiểm soát thành phố Soledar. Dù ông Prigozhin thường xuyên lên án các quan chức Nga, đặc biệt là Bộ trưởng Quốc phòng, ông Sergei Shoigu, Điện Kremlin cũng không thường bình luận về ông hoặc tập đoàn Wagner. Khi được các phóng viên hỏi về ông Prigozhin vào tháng 10 năm ngoái, người phát ngôn Điện Kremlin ông Dmitry Peskov gọi thủ lĩnh đánh thuê này đơn giản là một công dân Nga, là người có đóng góp lớn cho đất nước. Đài Sky News ngày 10 tháng 3 dẫn lời ông trùm tập đoàn lính đánh thuê Wagner tuyên bố Ukraine đang chuẩn bị phản công gần thành phố Bakhmut. Một thực tế là ai cũng biết đối phương đang chuẩn bị phản công. Chúng tôi đang làm mọi thứ có thể để ngăn điều này xảy ra, ông Yevgeny Prigozhin viết trên mạng xã hội. Theo ông, Wagner đã mở các trung tâm tuyển mộ trên khắp 42 thành phố nhằm bổ sung lực lượng sau những tổn thất nặng nề khi giao tranh ở chiến địa miền Đông. Ông Prigozhin không đưa ra con số cụ thể về các tân chiến binh. Các trung tâm tuyển mộ được cho là chủ yếu ở các trung tâm thể thao, câu lạc bộ võ thuật. Bộ Quốc phòng Anh gần đây cảnh báo thành phố Bakhmut đang chịu sức ép ngày càng nghiêm trọng, trong khi cho biết các tuyến đường tiếp tế của Ukraine ra khỏi thành phố ngày càng hạn chế. Chỉ vài ngày trước, nhiều ý kiến cho rằng Ukraine có thể rút khỏi thành phố, nhưng giờ đây Kiev dường như muốn tiếp tục phòng thủ và bảo vệ thành trì này. Một nhóm chuyên gia Liên Hợp Quốc ngày 10 tháng 3 cho biết việc tập đoàn quân sự tư nhân Wagner tuyển dụng các tù nhân đang thụ án là đáng báo động, theo CNN. Nhóm Wagner được cho là đề nghị ân xá cho các bản án hình sự và khoản tiền hàng tháng cho thân nhân những tù nhân đồng ý tham gia chiến sự, các chuyên gia cho biết. Theo CNN, Wagner bị cáo buộc đã tuyển mộ cả công dân Nga và người nước ngoài đang thụ án trong các cơ sở cai huấn. Trong một số trường hợp, Wagner còn sử dụng các chiến thuật đe dọa và gây áp lực để tuyển mộ.
Các chuyên gia nói thêm. Theo nhóm chuyên gia Liên Hợp Quốc, các tù nhân đã tham gia một loạt các hoạt động, bao gồm xây dựng cơ sở hạ tầng, tham gia trực tiếp các hoạt động chiến sự của lực lượng Nga. Thậm chí, có thông tin cho rằng một số tân binh đã bị hành quyết vì muốn tẩu thoát hoặc trừng phạt nơi công cộng để cảnh báo những tân binh khác. Những chiến thuật như vậy cấu thành vi phạm nhân quyền và có thể dẫn đến tội ác chiến tranh, các chuyên gia Liên Hợp Quốc nhấn mạnh. Theo CNN, nhóm chuyên gia này đã bày tỏ mối lo ngại với tập đoàn Wagner và chính phủ Nga. Họ cũng kêu gọi Moscow bảo vệ những chiến binh khỏi bạo lực, bóc lột và đe dọa. Bộ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine ngày 10 tháng 3 thông báo Nga đã phóng 95 tên lửa các loại trong ngày qua. 34 trong số đó đã bị đánh chặn. Ngoài ra, Nga cũng sử dụng máy bay không người lái Shahed do Iran sản xuất, theo CNN đưa tin. Gần nửa triệu người mất điện ở Kharkiv, thành phố lớn thứ hai của Ukraine, sau hàng loạt cuộc không kích, theo thống đốc khu vực. Song song đó là nhiều lo ngại về việc Ukraine có thể đứng vững trước những cuộc oanh tạc như vậy hay không. Tuy nhiên, giới chuyên gia phương Tây cho rằng các cuộc không kích không thể giúp Nga chiến thắng trong xung đột. Justin Brown, nhà nghiên cứu cấp cao về sức mạnh không quân và công nghệ tại Viện Dịch vụ Thống nhất Hoàng gia có trụ sở tại London cho biết, từ lịch sử cho thấy có rất ít khả năng thành công khi các quốc gia cố gắng giành chiến thắng thông qua oanh tạc chiến lược nhằm phá vỡ ý chí hoặc khả năng chống cự của một quốc gia. Khi nào lực lượng Nga không thể giành được ưu thế trên bầu trời Ukraine, thì với kho dự trữ vũ khí hạn chế, Nga khó có thể tạo ra bước đột phá lớn trong cuộc chiến trên không. Theo chuyên gia Brown, việc sử dụng nhiều hệ thống vũ khí khác nhau trong một đêm trở thành phương pháp tấn công ưa thích của Nga trên bầu trời. Đặc biệt, Moscow sử dụng chiêu bài tên lửa siêu thanh sau nhiều năm nỗ lực trang bị quân đội loại vũ khí đáng gờm này. Mặt lợi là vũ khí siêu thanh khó đánh chặn hơn, khiến đối thủ khó lường trước được hiểm họa. Nhưng mặt hại là cái giá để mất tên lửa siêu thanh thường cao hơn, trong khi việc phóng tên lửa cũng dễ bị hạn chế hơn, chuyên gia Brown giải thích. Theo CNN, mặc dù Nga đã triển khai một số tên lửa mà Ukraine hiện không thể ngăn chặn, nhưng dường như các cuộc tấn công như vậy sẽ khó diễn ra thường xuyên hoặc mang tính quyết định của cuộc xung đột. Bởi vì, theo hầu hết các đánh giá của phương Tây, Nga đang cạn kiệt nguồn cung vũ khí. Reuters đưa tin, Thủ tướng Phần Lan Sanna Marin ngày 10 tháng 3 đã đến thăm thủ đô Kiev, gặp gỡ Tổng thống Volodymyr Zelensky trong chuyến công du một ngày tới Ukraine. Tại một cuộc họp báo chung, ông Zelensky bày tỏ lòng biết ơn đối với Phần Lan vì đã hỗ trợ quân sự trong cuộc xung đột. Vào tháng 2, Phần Lan thông báo sẽ gửi cho Ukraine 3 xe tăng Leopard 2 phù hợp để rà phá bom mìn và cung cấp khóa huấn luyện. Đây là một trong các nỗ lực của các nước phương Tây trong việc hỗ trợ Kiev xe tăng hiện đại nhằm đối phó với cường quốc quân sự Nga. Trong bình luận liên quan đến vụ nổ đường ống Nord Stream vào tháng 9 năm ngoái, Tổng thống Zelensky nhắc lại lập trường của Kiev rằng Ukraine không liên quan. Hai nhà lãnh đạo cũng tham dự một buổi lễ tưởng niệm tại nhà thờ San Michael dành cho một viên chỉ huy Ukraine thiệt mạng sau cuộc giao tranh ở Bakhmut. Trong bản cập nhật báo cáo mới nhất của Bộ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine có thông tin cho biết quân đội Nga đang thiếu đạn dược nghiêm trọng sau hàng loạt đợt tấn công lãng phí vừa qua. Theo Bộ Tổng tham mưu, quân đội Moscow đang phải dùng đến kho đạn dự trữ. Tuy nhiên, một nửa số này đã bị rỉ sét. Số đạn này được lấy từ các kho dự trữ ở miền trung nước Nga và đang dần cạn kiệt. Bộ viết, chúng tôi đang quan sát hoạt động vận chuyển đạn dược từ Liên bang Nga đến chiến trường Ukraine. Cục Tình báo Ukraine cho biết, chất lượng sản xuất đạn dược ở Nga gần đây không đạt chuẩn vì thiếu nguồn lực và các lệnh trừng phạt đã tác động vào chuỗi cung ứng. Đa số các viên đạn mới vận chuyển đến Ukraine đã bị rỉ sét. Với tình hình chiến sự nóng như hiện nay, Nga sẽ thiếu đạn và pháo nghiêm trọng trong khoảng từ 2 đến 3 tháng tới. Đây không phải là lần đầu tiên Ukraine đưa ra những báo cáo về việc Nga sử dụng những viên đạn và pháo không đủ tiêu chuẩn. Vào tháng 10 năm ngoái, tờ New York Times tiết lộ rằng Moscow đã sử dụng tên lửa hết hạn, không thể tự hành và không có độ bắn chính xác. Những tên lửa này đã được sản xuất từ thời Liên Xô. Hồi tháng 9 năm 2022, Cố vấn Bộ trưởng Nội vụ Ukraine Anton Gereschenko đã đăng tải đoạn video cho thấy lính Nga đã sử dụng súng đã bị hư hỏng và ba lô bằng nhựa ở chiến trường. Hiện phía Nga không phản hồi gì về thông tin trên.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov mới đây cho rằng Ukraine vẫn chưa muốn đàm phán thực chất với Moscow để khép lại xung đột. Phát biểu trong một cuộc họp báo sau khi thảo luận với Ngoại trưởng Ả Rập Saudi Faisal bin Farhan Al Saud ngày 9 tháng 10, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết, cho đến nay, chúng tôi vẫn không nhìn thấy những người hàng xóm Ukraine của mình có thiện chí bắt đầu đàm phán nghiêm túc. Ông Lavrov nói thêm, tôi đã nhiều lần lưu ý rằng Tổng thống Ukraine Zelensky vào tháng 9 năm ngoái đã ban hành một sắc lệnh cấm bất kỳ cuộc đàm phán nào với Nga, trong khi các nhà tài trợ của ông Zelensky ở phương Tây tuyên bố rằng Nga phải bị đánh bại trên chiến trường để Kyiv có thể bắt đầu đàm phán với vị thế mạnh. Mọi người hãy tự xem xét tính hợp lý của những tuyên bố này. Ngoài ra, ông Lavrov cho biết Nga hoan nghênh Ả Rập Saudi đã quan tâm giúp đỡ, thúc đẩy giải quyết tình hình xung đột càng sớm càng tốt, dựa trên sự tôn trọng các yêu cầu hợp pháp và chính đáng của Moscow, vốn bị chính quyền ở Kyiv làm ngơ suốt nhiều năm. Về các đợt trao đổi tù nhân giữa Nga và Ukraine, ông Lavrov nói, nhiều cuộc trao đổi đã tiến hành, một phần nhờ sự giúp đỡ của Ả Rập Saudi và các nước Ả Rập khác. Chúng tôi biết ơn điều đó và tin rằng cần thiết duy trì hoạt động này. Theo TASS, Bộ Quốc phòng Nga trong tuần này thông báo 90 binh sĩ Nga đã được Kyiv trao trả. Họ được không vận tới Moscow bằng máy bay quân sự, sau đó được điều trị y tế và chăm sóc phục hồi ở trung tâm quân y. Cũng trong ngày 9 tháng 3, Tổng thống Zelensky cũng bác khả năng đàm phán với phía Nga ngay lúc này. Trong cuộc phỏng vấn phát sóng trên đài CNN, ông Zelensky khẳng định, chúng tôi không nhìn thấy bất kỳ hoàn cảnh thích hợp nào để đối thoại với Tổng thống Liên bang Nga vì ông ấy không giữ lời hứa của mình. Chúng tôi không tin ông ấy. Nga nên rời khỏi lãnh thổ của chúng tôi và sau đó chúng tôi sẵn sàng tiến hành biện pháp ngoại giao. Chúng tôi có thể tìm kiếm một hình thức đối thoại cùng với các đối tác, nhưng chỉ diễn ra sau khi Nga rút quân, ông Zelensky nói thêm. Chuyển sang những diễn biến đáng quan tâm khác, Sputnik News hôm 10 tháng 3 cho biết Vương quốc Anh sẽ thành lập một căn cứ mới có tên Doanh trại Viking tại Na Uy để khẳng định những cam kết của đảo quốc sương mù với khu vực Bắc Cực và thắt chặt mối quan hệ đối tác với Na Uy. Theo Hải quân Hoàng gia Anh, căn cứ hoạt động sẽ nằm cách thành phố Chelmsford, thành phố lớn nhất phía Bắc Na Uy, khoảng 120 km về phía nam. Theo dự kiến, Doanh trại Na Uy sẽ là nơi đóng quân của nhóm ứng phó bờ biển, một đơn vị đặc biệt được Vương quốc Anh thành lập với mục đích ứng phó với các mối đe dọa quân sự tại khu vực châu Âu. Được biết, trước đây Doanh trại Viking là cơ sở huấn luyện năng lực tác chiến cho các binh sĩ trên núi để thích nghi với điều kiện thời tiết lạnh giá. Vào mùa đông vừa qua, khoảng 1.000 lính biệt kích của Vương quốc Anh đã được cử đến cơ sở này để tập trận chung với Liên quân Viễn Chinh và NATO. Sputnik News cho hay vào năm trước, Vương quốc Anh và Na Uy đã ký kết một tuyên bố chung nhằm thúc đẩy quan hệ song phương hai nước. Trong tháng 2, Anh cũng công bố khung chính sách cho khu vực Bắc Cực, trong đó có những điều khoản nhằm củng cố các cam kết thuộc tuyên bố chung với Na Uy. Trong thông cáo báo chí, Anh ca ngợi mối quan hệ song phương với Na Uy từ Thế chiến thứ hai. Hai bên còn hợp tác chặt chẽ hơn từ những năm 1970 khi Na Uy và quần đảo Svalbard được công nhận là những vị trí trọng yếu bảo vệ khu vực sườn Bắc phía NATO. Về phía Na Uy, quốc gia này cũng vừa ký một thỏa thuận song phương mới với Mỹ cho thấy quốc gia Bắc Âu sẵn sàng hành động với tư cách là thành viên NATO. Theo thỏa thuận, Hoa Kỳ có quyền tiếp cận và sử dụng 4 khu vực quân sự được chỉ định ở Na Uy, bao gồm căn cứ không quân Evenes và căn cứ hải quân Ramson. Bên cạnh đó, Mỹ cũng có thể hạn chế quyền tiếp cận của công dân Na Uy xung quanh những khu vực này. Được biết, trạm không quân Evenes, cơ sở hiện đại nhất của lực lượng không quân Na Uy, được thiết kế dành cho các máy bay chiến đấu F-35, phương tiện thường được sử dụng để giám sát tàu ngầm Nga và các hoạt động quân sự khác ở Bắc Cực. Ngoài ra, theo thỏa thuận mới, Mỹ cam kết sẽ chi 200 triệu đô la để xây dựng nhà chứa máy bay, kho đạn và nhà kho tại trạm không quân Rigi, một cơ sở ở miền nam Na Uy. Giới chức lãnh đạo, bao gồm Bộ trưởng Quốc phòng Na Uy đã lên tiếng ca ngợi những hành động của NATO có mục đích bảo vệ quốc gia Bắc Âu và khu vực châu Âu nói chung. Tuy nhiên, các thỏa thuận vừa qua vẫn vấp phải sự phản đối từ những phe đối lập chính trị và người dân Na Uy. Mặc dù vậy, quan chức hai nước đang cố gắng xoa dịu tình hình với tuyên bố những thỏa thuận giữa hai quốc gia chỉ mang tính tạm thời. Từ trước đến nay, với tư cách là một trong những thành viên sáng lập NATO, Na Uy luôn tham gia tích cực vào các hoạt động của Liên minh. Sau khi ký kết Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương vào năm 1949, Na Uy tham gia nhiều hoạt động đào tạo và các nhiệm vụ khác ở nước ngoài. Theo đó, khoảng 100.000 người dân Na Uy đã tham gia vào nhiều hoạt động quốc tế. Ngoài lĩnh vực quân sự, Na Uy còn là nhà cung cấp khí đốt tự nhiên quan trọng của Vương quốc Anh, khiến mối quan hệ giữa hai quốc gia càng trở nên đặc biệt.
Khoảng 20.000 binh sĩ từ 9 quốc gia cùng với 50 máy bay và 40 tàu chiến đang tham gia cuộc tập trận mùa đông Joint Viking, hiện đang được tiến hành ở miền Bắc Na Uy. Mục đích của cuộc tập trận là tăng cường sự sẵn sàng và khả năng tiến hành các hoạt động chung quy mô lớn trong điều kiện thời tiết và khí hậu khắc nghiệt. Đa số những binh sĩ tham gia đến từ Na Uy, các quốc gia khác là Canada, Phần Lan, Pháp, Đức, Hà Lan, Thụy Điển, Vương quốc Anh và Hoa Kỳ. Cuộc tập trận được tổ chức 2 năm một lần và là cuộc tập trận lớn nhất được tổ chức tại Na Uy trong năm nay. Trong số 20.000 binh sĩ, 12.000 người đang tham gia Joint Viking, trong khi 8.000 người đang tham gia cuộc tập trận hải quân Joint Warrior diễn ra ở vùng biển dọc theo bờ biển Na Uy và có mối liên hệ chặt chẽ với Joint Viking, theo Reuters. Nhà đàm phán Thụy Điển Oscar Stenstrom ngày 9 tháng 3 cho biết Thổ Nhĩ Kỳ thừa nhận Thụy Điển và Phần Lan đang có những bước tiến vững chắc để giải quyết lo ngại của Ankara. Ba bên sẽ tiếp tục tổ chức các cuộc thảo luận sâu sắc để dàn xếp các bất đồng và nhận được cái gật đầu của Thổ Nhĩ Kỳ để hai nước Bắc Âu có thể bước vào Liên minh NATO. Lá đơn gia nhập NATO đã được Phần Lan, Thụy Điển gửi đi vào năm ngoái. Sau đó, nhận được sự phê chuẩn của tất cả các nước thành viên hiện tại, ngoại trừ Hungary và Thổ Nhĩ Kỳ. Ankara cho rằng hai quốc gia Bắc Âu, đặc biệt là Thụy Điển, đã dung túng cho các thành viên Đảng Công nhân người Kurd mà Ankara xem là tổ chức cực đoan. Đã được phía Thổ Nhĩ Kỳ công nhận nhằm xoa dịu lo ngại của Ankara về phần tử cực đoan. Chính phủ Thụy Điển vào tuần này sẽ đề xuất Quốc hội xem xét một luật mới về chống khủng bố. Chuyển sang thông tin liên quan đến lĩnh vực công nghệ, Giám đốc An ninh Hạ tầng và An ninh mạng Hoa Kỳ cho biết Mỹ đang xem Trung Quốc là mối đe dọa an ninh mạng lớn nhất, với lo ngại Bắc Kinh có thể đã rút ra nhiều bài học từ cuộc xung đột Ukraine khi Trung Quốc đang chuẩn bị cho một chiến dịch quân sự ở eo biển Đài Loan. Sputnik News hôm 10 tháng 3 dẫn lời Giám đốc An ninh Hạ tầng và An ninh mạng Hoa Kỳ Jen Easterly cho rằng nếu Nga là một cơn gió thì Trung Quốc là một cơn bão. Theo những gì Trung Quốc quan sát ở Ukraine, họ sẽ làm tổn thương các cơ sở hạ tầng của Mỹ để có được cơ hội giành chiến thắng cao hơn trong trường hợp muốn tấn công đảo Đài Loan. Đó là lý do Mỹ luôn phải duy trì tinh thần cảnh giác, đảm bảo cơ sở hạ tầng, xây dựng cơ sở dự phòng và chuẩn bị tinh thần thép để đối phó với những cuộc tấn công có thể xảy ra, ông Easterly nhấn mạnh. Ông Jens Easterly cũng cho biết các mối đe dọa trên mạng lớn nhất của Mỹ đến từ Nga, Trung Quốc, Iran và Triều Tiên. Tuy nhiên, Mỹ chưa thấy Nga có ý định thực hiện bất kỳ cuộc tấn công mạng nào nhằm vào cơ sở hạ tầng quan trọng từ khi Moscow bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt từ tháng 2 năm 2022. Trung Quốc mới là mối đe dọa lớn nhất về khả năng xâm phạm các cơ sở hạ tầng quan trọng của Hoa Kỳ. Iran và Ả Rập Saudi ngày 10 tháng 3 đã nhất trí thiết lập lại quan hệ sau nhiều năm căng thẳng giữa hai thế lực lớn ở Trung Đông. Theo Reuters, mối quan hệ thù địch giữa hai nước đã đe dọa đến ổn định và an ninh vùng vịnh, đồng thời châm ngòi cho các cuộc xung đột ở Trung Đông từ Yemen đến Syria. Ả Rập Saudi và Iran đã đạt thỏa thuận bao gồm việc nối lại quan hệ ngoại giao và mở lại các đại sứ quán và phái bộ trong 2 tháng, theo tuyên bố chung của hai nước với Trung Quốc. Thỏa thuận được ký bởi quan chức an ninh hàng đầu của Iran, Ali Samkhani, và Cố vấn an ninh quốc gia của Ả Rập Saudi, Musaed bin Mohammed Al-Ayban, đã kích hoạt Hiệp định Hợp tác An ninh năm 2001, cũng như một hiệp định khác về thương mại, kinh tế và đầu tư. Nhà ngoại giao hàng đầu của Trung Quốc, ông Vương Nghị mô tả thỏa thuận này là một chiến thắng cho đối thoại và hòa bình, đồng thời nói thêm rằng Bắc Kinh sẽ tiếp tục đóng vai trò mang tính xây dựng trong việc giải quyết các vấn đề toàn cầu. Trong khi đó, Nhà Trắng ngày 10 tháng 3 hoan nghênh các nỗ lực trên của hai nước. Thư ký báo chí Nhà Trắng Kazin Kim-Pierre nói với giới báo chí rằng mối quan hệ Giza và Tehran ấm lên không làm thay đổi quan điểm của Washington về thỏa thuận hạt nhân của Iran. Những nỗ lực khôi phục thỏa thuận hạt nhân năm 2015 của Tehran đã bị đình trệ một phần do mối quan hệ ngày càng căng thẳng giữa Cộng hòa Hồi giáo và phương Tây. Liên quan đến Ả Rập Saudi và Iran, hai nước dẫn đầu các nhóm Hồi giáo dòng Shiite và Sunni ở Trung Đông đã không hòa thuận trong nhiều năm và ủng hộ các bên đối lập tại Yemen, Syria và những nơi khác. Ả Rập Saudi cắt quan hệ ngoại giao với Iran vào năm 2016, sau khi nhiều người xông vào đại sứ quán của nước này tại Tehran liên quan tranh cãi giữa hai nước sau khi Giza xử tử một giáo sĩ dòng Shiite. Trong những năm gần đây, Ả Rập Saudi đã đổ lỗi cho Iran về các cuộc tấn công bằng tên lửa và máy bay không người lái vào các cơ sở dầu mỏ của vương quốc này vào năm 2019, cũng như các cuộc tấn công vào các tàu chở dầu ở vùng biển vùng vịnh. Iran phủ nhận các cáo buộc.
Phong trào Houthi ở Yemen được Iran hỗ trợ cũng thực hiện các cuộc tấn công bằng tên lửa và máy bay không người lái vào Ả Rập Saudi và vào năm 2022 đã mở rộng các cuộc tấn công sang các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. Nhà điều hành đường sắt SNCBNMBS cho biết chỉ có một trong 3 chuyến tàu hoạt động ở Bỉ vào ngày 10 tháng 3 khi các công nhân khu vực công tổ chức đình công trên toàn quốc để phản đối việc thiếu nhân viên, cắt giảm ngân sách và tăng khối lượng công việc. Cuộc đình công cũng ảnh hưởng đến giao thông công cộng trong khu vực. Theo truyền thông địa phương, một số dịch vụ công như tòa thị chính và công viên tái chế cũng có thể chịu tác động. Theo Reuters, không chỉ vậy, các tuyến đường sắt quốc tế cũng bị ảnh hưởng. SNCBNMBS thông báo rằng 12 chuyến tàu giữa Amsterdam và Brussels đã bị hủy. Cuộc đình công vào thứ Sáu là một phần trong chiến dịch tuần lễ nhận thức và hành động đối với tình trạng thiếu nhân viên và thiếu kinh phí cho các dịch vụ công cộng. Reuters trích dẫn dữ liệu chính thức sơ bộ ngày 10 tháng 3 cho thấy, nạn phá rừng ở Amazon của Brazil đã tăng trong tháng 2 lên mức cao nhất trong cùng kỳ năm trước, nêu bật những thách thức mà chính phủ mới phải đối mặt để ngăn chặn lâm tặc. Tổng thống Luiz Inácio Lula da Silva nhậm chức vào ngày 1 tháng 1, cam kết chấm dứt nạn khai thác gỗ trái phép, sau nhiều năm nạn phá rừng gia tăng dưới thời người tiền nhiệm Jair Bolsonaro. Các chuyên gia và quan chức môi trường đã cảnh báo có thể mất nhiều năm để giảm đáng kể nạn phá rừng, sau khi cựu tổng thống cắt giảm kinh phí và nhân viên tại các cơ quan chủ chốt. Cho đến nay, có rất ít dữ liệu để chỉ ra liệu các chính sách bảo tồn tích cực hơn của Tổng thống Lula sẽ có hiệu quả hay không. Dữ liệu của cơ quan nghiên cứu vũ trụ INPE cho thấy 322 km vuông rừng đã được dọn sạch trong khu vực vào tháng trước, tăng 62% so với tháng 2 năm 2022 và cao hơn nhiều so với mức trung bình 166 km vuông trong giai đoạn này. Đây cũng là mức cao nhất kể từ khi chuỗi dữ liệu của INPE bắt đầu vào năm 2015. Bộ trưởng Môi trường Marina Silva cho biết vào tháng trước rằng việc phá rừng gia tăng vào đầu năm là bất thường, khi mưa lớn gây khó khăn cho những người khai thác gỗ trong rừng. Theo Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc, so với năm 2022, những tác động của chuỗi chính sách thắt chặt tiền tệ sẽ có tác động tiêu cực hơn đối với tăng trưởng kinh tế trong năm nay. Ngân hàng Hàn Quốc, BOK có ước tính rằng mức tăng lãi suất 300 điểm cơ bản trong chu kỳ thắt chặt hiện tại sẽ kéo tốc độ tăng trưởng kinh tế của nước này xuống 1,4 điểm phần trăm vào năm 2023. Theo báo cáo của Ngân hàng Trung ương đệ trình lên Quốc hội ngày 8 tháng 3, ngân hàng dự kiến sẽ giảm lạm phát tiêu dùng 1,3 điểm phần trăm trong năm nay so với 0,4 điểm phần trăm một năm trước đó. BOK đã giữ lãi suất ổn định vào tháng trước và cho biết họ sẽ không tiếp tục chính sách thắt chặt nếu lạm phát phát triển theo ước tính. Trong tuần qua, Thống đốc Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc, ông Ji Chang-jong cho biết còn quá sớm để thảo luận về việc cắt giảm lãi suất. Tuy nhiên, ngân hàng sẽ xem xét việc này nếu tỷ lệ lạm phát giảm xuống 3% vào gần cuối năm nay. Về ngoại hối, theo BOK, chính sách thắt chặt tiền tệ của Ngân hàng Trung ương phần nào đã giảm áp lực suy yếu đối với đồng won của Hàn Quốc. Tuy nhiên, các yếu tố bên ngoài như chính sách tiền tệ của Hoa Kỳ lại có tác động lớn hơn đến ngoại hối so với các yếu tố nội địa. Cũng theo báo cáo của Ngân hàng Trung ương, giá nhà có thể sẽ tiếp tục giảm trong năm nay do tâm lý tiêu cực vẫn tồn tại dai dẳng trên thị trường bất động sản. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự quốc tế. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.